Mình sang Đức lần đầu tiên để học trao đổi vào năm 2016. Lúc đó mua sim cực kỳ dễ. Ra siêu thị, mua sim, set up vài bước là có thể xài được, không cần xác thực gì hết. Đến 2019, mình quay lại Đức để học thạc sĩ. Lúc đó cũng ra siêu thị mua sim và về nhà mới biết mình cần phải xác thực danh tính. Sim mua thì dễ, nhưng mà kích hoạt đúng là ác mộng của một đời người. Hôm đó mình vừa xuống sân bay, đầu óc vẫn còn trên mây. Lúc mình gọi lên chỗ xác thực thì có một chị giọng accent Đức mà nghe kiểu giống như nghe đọc rap vậy á. Mình vừa cố gắng nghe, mình vừa hỏi lại. Sau một hồi 10 phút vật lộn với cả chị thì chị có mấy cái rụp. Mình chưa kịp hiểu gì hết. Không bỏ cuộc, mình quyết định gọi lại lần nữa. Và ngay khi đầu bên kia vừa bốc máy, mình nói ngay: Entschuldigung, können Sie bitte English sprechen? May là lần này mình gặp một anh cực kỳ dễ thương và nói tiếng Anh siêu chuẩn luôn. Chỉ trong vòng 5 phút thì mình đã kích hoạt xong sim, nhẹ hết cả người. Từ trải nghiệm này, mình rút ra bài học: nếu bạn mua sim ở Đức mà bạn chưa có tự tin về tiếng Đức á, thì lúc mà bạn gọi lên tổng đài thì bạn hãy hỏi họ nói tiếng Anh ngay từ đầu. Còn nếu không thì bạn có thể đến nơi cửa hàng mà họ có thể kích hoạt luôn ngay cho bạn, thì mọi việc sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Giờ thì accent nào mình cũng chơi hết. Schwäbisch, từ nha, câu này mình phải coi lại cho chắc. Nix, Schwäbisch, ich, Kluf, nur. Hy vọng là mình đọc đúng trời. Câu này có nghĩa là không có cần đợi lời khen. Nếu như mà ai đó mà không khen hoặc là không phê bình có nghĩa là khen rồi á. Mình mới đi làm được khoảng tuần đầu tiên. Lúc ban đầu thì mình hay nói chuyện bằng tiếng Anh. Mình nhớ hồi đó còn phải giãn cách do dịch Corona nên cũng ít người lên văn phòng. Thì hôm đó có 2 chú người Đức lên văn phòng. Một chú thì nói là không đi ăn trưa, nhưng mà chú rất là dễ thương. Chú nói với chú còn lại là Nehmen bitte die Tee mit, có nghĩa là dẫn thì đi ăn trưa chung với. Nhưng mà chú im re, không trả lời một câu. Chú đầu tiên lại kiên nhẫn nhắc thêm một lần nữa: Kannst du die Tee bitte mitnehmen? Vẫn không một tiếng trả lời. Mình nghe hiểu hết á, nhưng mà mình cũng không chen vô. Sau đó thì mình mới nói với chú là dạ không sao đâu, để một lát cháu tự đi cũng được. Đến giờ ăn trưa thì bất ngờ chú kia đứng chờ mình thiệt. Đi ăn chung còn có thêm một đồng nghiệp người Đức, thì hai người nói chuyện bằng tiếng Đức. Mình chỉ nghe và cũng không nói thêm nhiều. Lúc lấy đồ ăn xong, ngồi xuống thì hai người bắt đầu nói chuyện về tin tức diễn biến thời sự. May cho mình là hôm đó mình đọc tin tức đàng hoàng. Và với bản tính mặt dày trời phú, mình cũng chen chân vô góc chuyện bằng tiếng Đức luôn. Chú kia nghe mình nói tiếng Đức thì kiểu mắt chữ O, miệng chữ A, rất ngạc nhiên. Ăn xong, lúc trên đường quay lại về phòng thì chú mới bắt đầu kể chuyện cho mình tất cả bằng tiếng Đức. Nói là chú đã ở công ty được bao nhiêu năm, chú đã thuyên chuyển qua bao nhiêu phòng ban, qua bao nhiêu công ty. Nhưng mà sau bao nhiêu năm rồi thì chú vẫn đi làm ở cái khu này. Sau bữa ăn đó thì mối quan hệ của mình và chú tốt dần lên. Và sau này lúc mà chú nghỉ hưu thì chú còn mời mình đến tiệc nghỉ hưu của chú nữa. Ai ngờ đâu, tự lạnh lùng nhưng mà dễ thương hết sức. Mình bắt đầu working season ở công ty là tháng 6 năm 2020. Lúc gần đến kỷ niệm tròn 1 năm mình làm ở công ty thì mình có nói chuyện với cô trưởng phòng và nói là sắp tới khi mà họp team thì mình sẽ tổ chức một game nho nhỏ và có phần thưởng cho người thắng cuộc. Cô thấy ý tưởng này rất là hay và cô ủng hộ hai chân hai tay. Đúng ngày hôm đó mình vừa bước vô văn phòng thì cô trưởng phòng mang một cái bánh kem rất là to luôn, có số 1, có nghĩa là mừng 1 năm kỷ niệm thi làm ở công ty. Cô còn nói là cô tự nướng bánh cho mình. Thì lúc mà cô nướng bánh thì cô có kể lại là con gái của cô hỏi là cô nướng bánh cho ai, thì cô kể là cô làm bánh cho một student ở trên công ty. Mình cảm thấy rất là vui. Đang lúc chuẩn bị cắt bánh thì sếp của mình đi ngang qua hỏi cô trưởng phòng: Thi làm 1 năm mà được một cái bánh to thật là to, bự thật là bự, vậy thì chú làm được 12 năm thì không biết là được cái gì? Cô trưởng phòng tỉnh bơ trả lời: Thi làm 1 năm thì được cái bánh, 12 năm thì chắc là mỗi năm được một viên chocolate M&M. Cả phòng nghe xong cười xỉu. Đúng là vỏ quýt dày có móng tay nhọn.